mến chào quý vị khán giả đang đến với kênh YouTube Thư viện Thầy Y. Và quý vị thân mến, với Thư viện Thầy Y, quý vị sẽ được cung cấp rất nhiều những món ăn thơm ngon bổ dưỡng và chính quý vị cũng có thể làm tại nhà để cho thích đãi những thành viên trong gia đình của mình. Và chúng tôi cũng rất cảm ơn sự đồng hành của nhãn hàng Jolimet Food. Kính thưa quý vị, thịt gà là một món ăn bổ dưỡng bởi vì có chứa rất nhiều chất dinh dưỡng, trong đó có chất đạm. Bên cạnh đó thì quý vị cũng có thể chế biến thịt gà thành nhiều món ăn khác nhau. Và với Thư viện Thầy Y kỳ này thì sẽ chế biến thành món ăn nào? Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với lại thầy Nguyễn Quốc Y, hiện đang là hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nestle quý vị nhé. Con Nguyễn mến chào thầy ạ. Chào anh. Dạ, thầy ơi, với món gà cá Nguyễn thấy để trên bàn như thế này thì hôm nay sẽ làm nên món gì vậy thầy? Thì hôm nay thầy thấy trời nó nóng ha, thì thôi Dạ. mình chiên xào thì nó không hợp, thì thầy nghĩ là làm cái món cháo mà giống như lẩu vậy đó. Món cháo em cảm giác giống như là bên cái nồi cháo nghi ngút ăn cảm giác ấm bụng nữa. Đúng rồi. Dạ. Thầy muốn ăn cho nó dễ ăn và mát nữa ha, với thời tiết nóng. Dạ, vậy thì hôm nay mình sẽ chuẩn bị những cái nguyên vật liệu như thế nào để cho món cháo này ạ? Thì nấu cháo thì thầy muốn mình dùng những cái loại gà bình thường thôi ha. Dạ. Để các bạn có thể đây là mua những loại gà công nghiệp thôi, không cần phải gà ta, nó thì nấu nó nhanh hơn và nó cũng mềm nữa. Thì đó có gồm có xương gà ha. Xương gà thì thầy sẽ nấu nó cùng với cháo để lấy nước ha. Và có đùi gà để thầy lấy phi lê thôi. Và lòng gà và trứng gà giống như ngọc kê nữa ha. Cái này là mình thêm thôi, chứ mình muốn ngon hơn ha. Thì ngoài ra mình có hành lá rồi ngò rí ha, gừng rồi Em thấy có hạt sen nữa. mình sẽ có nấu chung với hạt sen với đậu xanh, nếu có cũng được, không có cũng không sao ha. Tất nhiên là phải có gạo, mình kiếm lựa gạo dẻo ha để mình nấu cháo thì nó ngon hơn. Gạo dẻo. Và có giá đỗ nữa ha, giá đỗ để mình ăn cháo nó sẽ đỡ ngán hơn. Gia vị gồm có muối, bột canh Jolimet, đường cát. Hương liệu gồm gừng, hành tím và tiêu xay. Ngoài ra chúng ta dùng nước mắm Jolimet và dầu ăn. Dạ thưa, bây giờ thì em đã sẵn sàng để cùng thầy chế biến món ăn này rồi ạ. Rồi trước hết là mình sẽ xử lý cái xương gà trước ha. Dạ, xương gà. Thì thầy sẽ trần qua nước sôi ha. Xương gà mình rửa rồi ha, nhưng vẫn trần qua để cho nó sạch. Đó, thì nấu cháo nó sẽ thơm hơn. Tức là khi mà nước sôi lên rồi thì mình mới bỏ xương gà vô. Đúng rồi, nước sôi mình trần. Rồi nước sôi ha, sôi cái mình trần cái xương gà qua nước sôi cho nó sạch. Khoảng 2 phút thôi ha, 2 phút cái mình thầy vớt riêng ra cái tô. Như vậy là mình trần khoảng 2 phút là được. Cho nó sôi là khoảng 2 phút thôi. Rồi mình trần cái 2 phút thôi ha. Mình vớt ra. Thưa quý vị, và sau khoảng 2 phút thì gà cũng đã được trần xong rồi. Thì bây giờ mình sẽ làm bước gì tiếp theo vậy thầy? Rồi thầy đổ vô nấu cháo ha. Thì 1 lít 6 nước ha. 1 lít 6 nước. 1 lít 6 nước thì bắt lửa lên ha. Thầy cho gà luôn vô. Thì thầy muốn kết hợp là vừa luộc cái hầm cái xương mà vừa là nấu cháo luôn. Cho mình rút ngắn thời gian ha. Dạ. Đó, thì rồi sau đó thì thầy sẽ cân cái gạo ha. Sử dụng khoảng 80g gạo ha. Thì tráng qua cái gạo cho nó sạch ha, sạch chút xíu rồi cái thì đổ vào luôn. Đó, đổ gạo vào trong nồi luôn ha. Đó, như thế mình nấu cháo rồi ha. Thì ngoài ra mình có cái đậu xanh với hạt sen ha. Thì mình nấu còn khoảng 15 phút thì mình cho đậu xanh hạt sen vào. Dạ. Đậu xanh thì muốn là khoảng 30g đi ha, 30g. Và 30g hạt sen đi ha. Và nhớ là khi mà nước nó sôi thì mình sẽ cho giảm cái lửa thật nhỏ ha. Và đậy nắp kín, đừng có để nó bay hơi. Dạ. Để đảm bảo cái nước nó đủ để mà cháo nó loãng ha. Dạ, nó không có bốc hơi lên nhanh quá. Đúng rồi. Dạ rồi, bây giờ mình sẽ đến với nguyên liệu chính là thịt gà. Mình sẽ làm thì trong thời gian chờ thì thầy sẽ phi lê gà ha. phi lê. Dạ.
Đó, mình phi lê dạng mỏng thôi để mình chút mình ăn dạng lẩu á ha. Dạ. Nó mau chín. Đó, mình cắt như thế này ha. Đó, mình cắt từng miếng như vậy ha. Rồi, sau khi phi lê á, mình cho cái xương còn lại ha, mình cho vào luôn, mình hầm chung luôn ha, thì nước nó sẽ ngon hơn. Rồi bây giờ cái mề ha, cái mề thầy cũng cắt mỏng luôn để cho nó giúp mình nhúng nó ngon hơn. Rồi bây giờ cái ngọc kê ha thì thầy cũng cắt ra ha, cắt ra cho nó rời đừng có để dính chùm ha. Mình cắt rời ra thôi chứ mình đâu có cắt thành từng lát. Cắt rời thôi. Cắt rời thôi. Thưa quý vị, như vậy là công đoạn thái thịt gà cùng với lồng gà đã xong rồi. Bây giờ thì thầy Quốc Y sẽ hướng dẫn chúng ta tiếp tục với khâu là mình cắt rau không thầy? Đúng rồi, hành. chuẩn bị hành ha, hành. Dạ. Em thấy đa phần những cái món cháo mình cho hành vô rất là dễ ăn mà có tác dụng giải cảm nữa, ăn rất là dễ chịu, có mùi thơm nữa. Mà hành tiêu rồi thêm gừng nữa, ấm bụng nữa thầy. Đó thì có hành, gừng ha. Dạ. Tiêu rồi. Đó thì ngò rí ha, ngò rí. Dạ. Tí. Cái rễ ngò ha, rễ ngò này mình có thể cho vào trong nồi luôn ha, để cho nó thơm ha. Rửa sạch ha, mình cho vào. Như vậy là mình cho cái rễ vào trong. Đúng rồi, cái... cho vào nồi cháo ha. Đó, ngò rí ha, cắt vậy. Rồi gừng mình cắt sợi ha, gừng mình cắt sợi thế này ha. Rồi. Hành tím thì sẽ cắt lát ra để chút thầy phi lên ha. Dạ thầy, em thấy cháo cũng đã sôi rồi, các hạt cũng đã nở ra rồi. 15 phút ha, và 15 phút cái mình cho hạt sen với lại đậu xanh vô. Thầy hầm tiếp 15 phút nữa ha. Thêm 15 phút nữa. Dạ. Cũng lửa nhỏ ha, mình đậy nắp kín rồi. Kính thưa quý vị, và trong bất kỳ những món ăn nào thì gia vị luôn đóng vai trò rất là quan trọng làm cho món ăn thêm đậm đà hơn. Và trong khi chờ nồi cháo chín và bốc lên nghi ngút thì bây giờ thầy Quốc Y sẽ hướng dẫn chúng ta để làm gia vị ạ. Rồi mình làm nước chấm trước ha. Dạ. Bánh tiêu mình cho nêm tí đường ha, mình nêm tí đường cho nó bớt cái đồ đậm đi ha. Dạ. Và dịu hơn tí xíu. Có thể người Bắc có thể thêm tí bột ngọt ha, ngọt cho nó. Rồi mình cho một ít tiêu ha, ít tiêu vào. Để mình chấm cái là mình nêm thêm trong cái nồi cháo. Dạ. Rồi bây giờ thầy nêm gia vị cho cháo ha, thì thầy cân sẵn 12 g muối ha. Rồi cái bột canh ha, thầy cho khoảng 10 g và đường là 17 g. Và mình cho khoảng 1 g tiêu. Cho là chút thầy nêm vào trong cái nồi cháo. Dạ. Rồi bây giờ thầy phi cái hành ha, hành phi lên để khi mình cho vô cháo nó thơm ngon hơn ha. Cho dầu vào. Mình phi hành như vậy là mình thấy nó sôi với lại nó thơm nên là được rồi không? Đúng rồi. Rồi, hành thơm lên rồi ha. Được rồi, thầy để đó thì rồi bây giờ mình sẽ tắt lửa ha, nồi cháo nó chín rồi đó. Dạ, rồi 30 phút rồi. Nó vừa rồi đó. Đó mình nghe ha, thêm mùi thơm. Thơm quá. Rồi bây giờ thì sẽ vớt mấy cái xương gà ra ha, vớt ra. Rồi bây giờ thì thầy chuyển qua cái nồi ha, cái nồi để mình nấu lên ha, cho thầy cái nồi đỏ đây ha. Em đưa lên, rồi chuyển qua cái nồi mới cho nó sạch hơn. Rồi mình thấy cháo với đậu xanh ha, và nó. Rồi mình chuyển qua cái nồi mới ha, nồi mới cái mình sẽ bắt lên lẩu luôn. Thì trước khi ấy thì mình sẽ nêm gia vị ha, thì thầy cho vô cái dầu hành vô trước đây. Thêm lên ha. Thì nêm gia vị nãy cân ha.
Rồi có thể mình cho vài cọng hành ha, cho nó nhìn nó đẹp mắt trước khi mình đem ra ha. Kính thưa quý vị khán giả, như vậy là nồi cháo gà nghi ngút khói đã bốc lên rồi, rất là thơm thưa quý vị. Và bây giờ á, thầy em rất là nóng lòng để biết là cái cách thức ăn như thế nào ạ. Dạ. Mình sẽ cho cái thịt gà, lòng gà vào ha. Dạ. Rồi mình cho cái ốc kê với trứng ha. Thì cái giá đỗ thì mình thường là mình cho vào trong cái chén ha. Mình cho vào trước. Rồi mình để nó sôi khoảng 2-3 phút ha, 2 phút là mình có thể dùng được. Dạ thầy, em thấy là các nguyên liệu giờ đã chín rồi đó. Giờ thầy trò mình sẽ cùng ăn nè. 2-3 phút ha. Dạ bây giờ thì em mời thầy ạ. Dạ. Ngọt quá thầy. Tại mình nấu có xương ha. Dạ đúng rồi. Cho gà tươi vào có thể tăng được ngọt. Em sẽ chấm với lại nước mắm tiêu ha. tiêu. Sau khi thưởng thức món này, Căn Nguyễn cảm thấy giống như là mình đã biết thêm được cái công thức để nấu món cháo gà rồi thưa quý vị. Mỗi lần mà em vào bếp cùng với thầy á, ngoài việc là biết thêm nhiều món ăn hơn nữa, mà em cảm thấy nha, cái sự hòa quyện của rất nhiều nguyên liệu với nhau á, tạo thành một cái món ăn mà chẳng những là bổ dưỡng mà còn là những cái bài thuốc kết hợp trong ẩm thực nữa. Dạ. Thưa quý vị khán giả, và có thể thấy là với món ăn này thì quý vị hoàn toàn có thể tự làm tại nhà. Thịt gà có nhiều chất đạm giúp bồi dưỡng sức khỏe, bên cạnh đó có sự kết hợp giữa hạt sen cùng với đậu xanh, ăn rất là mát trong những ngày nắng nóng như thế này. Bên cạnh đó thì có gừng nữa, rất là ấm bụng nữa thưa quý vị. Và hy vọng là với sự hướng dẫn của thầy Quốc Y thì quý vị khán giả cũng đã có thêm cho mình một bí kíp để có thể nấu món cháo gà tại nhà cho các thành viên, cùng với đó là có thể đãi khách nữa thưa quý vị. Và đến đây thì Căn Nguyễn cùng với thầy Quốc Y cũng xin được cảm ơn quý vị quan tâm theo dõi và xin chào tạm biệt. Chúng tôi cũng rất là cảm ơn sự đồng hành của nhãn hàng Jolimet Food đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Quý vị đừng quên khung giờ phát sóng của chương trình đó chính là 20 giờ tối thứ Sáu hàng tuần trên kênh YouTube Thư viện Thầy Yêu quý vị nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.